Hello, xin chào mọi người, lại là Hổ ở đây. Hôm nay mình sẽ đưa mọi người đến một quán bún dọc mùng nằm ở trên phố Nguyễn Động Chi, khu vực Mỹ Đình. Quán này mình ăn sáng cũng hơn một năm nay rồi. Chính vì thế, hôm nay mình không chỉ chia sẻ một quán ăn sáng mà còn muốn kể cho mọi người nghe một câu chuyện về sự thay đổi của quán trong suốt thời gian qua. Mọi người đến quán thì có thể để xe ở trước cửa quán hoặc để ở quán cắt tóc phía đối diện bên đường. Ngày mình mới biết đến quán, mọi thứ còn rất đơn giản. Bàn ghế lúc đó chỉ là bàn nhựa. Quán chỉ có cô chủ cùng cậu con trai và cậu con rể phụ giúp. Mọi người vào quán đều phải chờ đến lượt mới được gọi món. Cô chủ không thái sẵn thịt hay lưỡi, mà khách gọi đến đâu thì mới bắt đầu thái đến đó. Buổi sáng vào giờ cao điểm, có hôm phải ngồi chờ gần 30 phút mới đến lượt. Mùa hè thì trần của quán hơi thấp, bên trong khá nóng và bí, nên nhiều người cũng sốt ruột và dễ cáu. Có lúc khách đông quá, cô chủ vừa thái thịt vừa chan nước, vừa nhớ món của từng bàn nên khá là vất vả. Hai cậu con phụ giúp mẹ nhưng rất nóng ngóng, lúc nhớ lúc quên. Nhiều khi khách vừa gọi món xong đã quên ngay được, cô chủ lại phải hỏi lại từ đầu. Nhưng ai từng ăn ở đây trước chắc đã hiểu cảm giác phải ngồi đợi khá là lâu vào giờ cao điểm. Đã có khoảng thời gian mình không quay lại quán. Ôi, cho cháu một bát mọc thịt ạ. Em cứ vào đi xong rồi chị gọi. Nhưng gần đây mình đã thấy quán thay đổi dần dần theo góp ý của khách hàng. Mọi người quay lại sẽ thấy bàn ghế được thay bằng loại khung thép, mặt gỗ nhìn sạch sẽ và chắc chắn hơn, không gian cũng gọn gàng hơn trước. Quán cũng thuê nhân viên thay vì để người nhà phụ giúp như trước. Mỗi người đảm nhận một công việc riêng, người thì trần bún, chan nước và thả mọc, người thì nhận order, người bê đồ cho khách rồi dọn bàn. Cô chủ giờ chỉ tập trung vào việc đó là thái thịt, thái lưỡi và hoàn thiện từng bát bún trước khi chan nước dùng mang ra cho khách. Chính vì vậy, tốc độ phục vụ bây giờ nhanh hơn rất nhiều. Dù khách vẫn rất đông, mọi thứ diễn ra khá là nhịp nhàng. Khi bước vào quán, điều đầu tiên để ý chính là nồi nước dùng. Nước khá là trong, trên mặt chỉ có một lớp váng mỡ mỏng, mùi thơm của xương hòa quyện với cà chua, dọc mùng bốc lên khá là rõ. Quán không sử dụng nghệ để tạo màu cho các loại topping, nên nhìn bát bún giữ được màu sắc tự nhiên của từng loại nguyên liệu. Một bát đầy đủ ở đây có chân giò, sườn, thịt, lưỡi, mọc, dọc mùng, hành lá, vài cọng đầu hành, một ít rau mùi tàu và cà chua. Nhìn tổng thể khá là đầy đặn, topping phủ kín khắp mặt bát. Trên mỗi bàn đều được chuẩn bị đầy đủ các đồ dùng gia vị. Có tương ớt, giấm tỏi, quất tươi, ớt tươi, xì dầu, bột canh và cả hạt tiêu. Quán có cả trà đá miễn phí, khách hàng thì tự phục vụ. Nếu thích ăn quẩy thì ở đây cũng có bán, giá 5.000 cho 3 chiếc quẩy. Hút một thìa nước dùng đầu tiên cho cảm giác khá là thanh, vị ngọt nhẹ từ nước hầm xương chứ không phải kiểu ngọt gắt. Nước trong, có một chút béo từ lớp váng mỡ. Tiếp theo là dọc mùng ở đây thì vẫn giữ được màu xanh khá là đẹp, ăn giòn không bị sượng và đặc biệt là không gây ngứa. Đây là nguyên liệu rất dễ làm hỏng khi sơ chế không kỹ, nên mình đánh giá phần này quán làm khá tốt. Đến viên mọc ở đây khá là to, cắn vào cảm giác chắc tay. Bên trong có rất nhiều nấm, mộc nhĩ nên càng nhai càng thơm. Đây cũng là topping mà mình thường gọi mỗi khi đến quán. Thịt và lưỡi thì đều được thái bằng tay nên miếng khá là dày, ăn mềm không bị khô. Mình thích cách quán giữ nguyên độ dày của miếng thịt vì ăn sẽ cảm nhận rõ vị ngọt hơn là thái quá mỏng. Chân giò thì được hầm vừa tới, phần nạc mềm, da và gân vẫn còn độ dai nhẹ
nên ăn rất vừa miệng. Riêng phần sườn thì mình xin chia sẻ theo trải nghiệm của cá nhân. Đa số những lần ăn ở đây đều ổn. Tuy nhiên cũng có một vài hôm mình cảm thấy sườn hơi có mùi hôi một chút. Không phải lần nào cũng gặp, nhưng đây là điểm mà mình nghĩ quán có thể cải thiện thêm để món ăn được ổn định. Sợi bún thì mềm, vừa phải, không bị nát, cũng không bị bở khi ngâm lâu trong nước dùng. Ăn cùng với cả các loại topping thì tạo cảm giác hài hòa. Nếu mọi người không ăn bún thì cũng có thể gọi mì tôm thay thế. Đến với quán thì mình hay gọi nhất là bát mọc thịt với giá 35.000. Nếu muốn thêm bất kỳ topping nào thì chỉ cần cộng thêm 5.000 cho mỗi loại. Còn bát đầy đủ ở đây thì có giá 50.000. Có một lưu ý nhỏ là theo khẩu vị của mình, quán sử dụng khá là nhiều mì chính. Nếu ai nhạy cảm hoặc không ăn được mì chính thì lên nói rõ với cô chủ quán ngay trước khi gọi món để cô điều chỉnh nước dùng cho phù hợp. Nhìn chung sau nhiều tháng quay lại thì mình thấy chất lượng món ăn vẫn giữ được sự ổn định, trong khi cách phục vụ đã được cải thiện rõ rệt. Đây là điều mình cảm thấy khá là hài lòng. Nếu mọi người đang ở gần Nguyễn Động Chi thì có thể ghé quán trải nghiệm thử xem sao nhé. Video của mình cũng xin được dừng tại đây. Mọi người đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Ngày Thường của Hổ và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video khám phá ẩm thực Hà Nội tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video sau.